chào tất cả các bạn nha. Hôm nay mình sẽ gia công chế tạo một bộ xẻng cán vuông và cán tròn nha các bạn, bằng inox 304. Mời các bạn cùng đón xem mình làm như thế nào nha. Cách đây muốn thử xẻng tròn tròn nữa này. Xong rồi nha bạn, hết rồi.
Cái tàu đó. Quá ok nha các bạn. Video đến đây mình cũng xin kết thúc nha các bạn. Các bạn xem thấy hay cho một like, một chia sẻ, một bình luận nha. Và nhớ đăng ký theo dõi mình thường xuyên nha. Chào tất cả các bạn, hẹn video sau nha các bạn. Bye bye bye.